Bạn đã đến với chương trình không phải hackback, chương trình giới thiệu deck profile, deck profile của bên Ecoshop, không bên ở Ecoshop, bên kênh của bọn mình. Hôm nay mình giới thiệu một deck cực kỳ mạnh đang là meta của OCG hiện tại, đó là True Draco Zodiac. Đây là một deck với lối chơi Zodiac meta rồi, cộng thêm cả lối chi build cực kỳ mạnh của True Draco. thủ rất khó để counter được. Đúng rồi, thì bây giờ vào việc ngay nhờ đồng chí nhỉ, chúng ta sẽ vào giới thiệu về main deck trước. Giới thiệu về main deck trước. Deck của mình thì sẽ có 41 card. Rồi, xin mời. 41 card. Đầu tiên chúng ta chơi hai chủ bài Masterpiece, The True Draco Slaying King, một quái thú công 2950. Để ra giữa này. Quái thú này có thể gọi bằng cách Chibiu 2, có thể gọi bằng hai nguyên liệu, đó là Chap hoặc là Spell hoặc là Monster. Nếu gọi bằng cái nào thì không ảnh hưởng bởi effect của cái đấy. Ví dụ gọi bằng một con Monster và một Chap thì không ảnh hưởng bởi Chap và Monster. Và effect của nó là during player turn có thể banish một Spell Continuous hoặc Chap Continuous trong mộ của mình để đi trong cả trên sân. Rất là khỏe. Tiếp theo chơi tôi chơi một Dynamite Knuckle, một con quái công 2005. Cũng có thể nói chung bọn Churaco thì có thể gọi bằng cách Chibiu Continuous Spell hoặc Chap của mình. Con này khi đối thủ activate một effect bất kỳ, mình có thể active một spell, active một Chap trong mộ lên sân, trong deck lên sân, hoặc là add lên tay. Tiếp theo chúng ta chơi hai Ignis Hit. Con này tương tự như con Dynamite, nhưng mà điều khác biệt là chúng ta có thể search Continuous Spell hoặc là Active Spell lên sân. Công 2004 thủ 1000 có thể search bằng Spell của Monarch. Tiếp theo đây là Engine, đấy là cơ bản, đây là tất cả Churaco trong deck chúng ta. Chúng ta cần phải mix thêm một chút Engine của Zodiac. Trước tiên muốn gọi Zodiac chúng ta cần một con extra thì tôi nói sau. Tiếp theo chúng ta chơi ba Bababul. Effect của Bababul là khi normal summon hoặc special summon, chúng ta có thể rút một lá từ đầu top của deck và sau đó bỏ một lá trên tay mình vào đầu top hoặc là bottom của top. Và khi nó bị destroy bởi battle các effect bất kỳ đâu trên sân hoặc trên tay, chúng ta có thể gọi ra hai con bất kỳ number nào của Bababul trừ trong deck ra. Tức là có thể gọi 2, chúng ta có thể exit ra có bất kỳ danh 3. Rất khỏe. Và bây giờ là engine của Zodiac. Đầu tiên chúng ta chơi đương nhiên là 3 chuột vì cả quá khỏe. 3 nó tên là gì nhỉ? Zodiac Morat cái gì? Ripper. Zodiac Mamorat. Đâu, tên CG cơ. Các bạn biết Một khỉ True Blade công 1006. Một ngượng True Blade công 1006. Hai rắn Viper đấm 3 luôn. Có thể search bằng châu. Một ram khi destroy có thể special một con Zodiac trong mộ. Còn lý được trừ nó ra. Đấy, lại. Bây giờ xong phần main quái, bây giờ sẽ đến phần hai chat. OCG 3 Maxi. 3 Maxi cho cái format là quay tay Zodiac hiện tại. Nếu thế anh đã bao giờ bị bốc thọt 2 Maxi chưa? 3 God Ass. Hai chat cực khỏe mới ra. Có khả năng là khi đối thủ di chuyển một card từ trong deck ra sân, ra đậu được, lên tay cũng được. Nó cứ di chuyển từ main deck ra thì con này negate. Cản một red ra sân nữa. Negate được. Rất nhiều thứ. Negate được Maxi. 3 super. Hai con còn lại là Yuki Usagi. Rất là cơ bản. Deck ăn chắc rất khỏe. Chúng ta đã xong hàng. Cứ để đấy năm cái. Bây giờ chúng ta sẽ đến phần spell tiếp tục luôn nha. Về spell thì đây là quan trọng nhất là cái field. Chúng ta cần chơi 3 terraforming. Không, phiêu trước. Nói cái này trước. Nói này trước này. Để search ra 3 field của Chu King và Chu Draco. Chu Draco đây là Dragonic Diagram, chủ bài và quan trọng nhất trong deck.
effect của field đó là một turn chúng ta có thể destroy một card trên tay hoặc trên sân của mình để search một Churaco card bất kỳ, có thể search con chủ bài này hoặc là search bất kỳ con nào, search cả spell và trap, và đồng thời nó cũng tăng 300 công cho mọi quái thú Churaco trên sân. Bình thường mình đánh toàn quên. Và một lần trong một turn thì Churaco được tribute không bị destroy bởi battle một lần. Trong đợt đấy nó summon. Đủ nào được. Một Tenki để search một Zodiac bất kỳ. Zodiac thôi. 3 Churaco Succession. Effect của Churaco Succession là trong turn mình con này có thể draw bằng số Churaco card, loại Churaco card ở trong mộ mình trong turn này. Ví dụ turn này mình tribute con này bằng effect bằng một con này và một con này. Tribute trong mộ hai con này mình có thể rút 2. Lưu ý là chỉ có thể rút bằng số loại, không phải rút bằng số card. Tức là tối đa chỉ có 3 thôi. Tiếp theo chúng ta chơi 2 Disciple of the Churaco Phoenix. Effect là target 3 Churaco card khác nhau, Churaco card bất kỳ trong deck, trong mộ trả về deck và rút 1. Effect chung của bọn Continuous Spell đó là chúng ta có thể dùng nó để tribute quái trong main phase của mình. Khi xuống mộ thì bất kỳ xuống mộ hoặc là bị destroy, cứ xuống mộ là được, là sẽ destroy một spell trap trên sân đối phương. Lý do chúng ta không chơi Twin. Tiếp theo là 3 Zodiac Barak để gọi ra Zodiac. Đang nói OCG, nói tên OCG hẳn đi. Một chổi, một đặc sản của một chổi Happy OCG Feather. chỉ có OCG có thôi. Happy Feather Và Doctor. tất cả back row. Và đây đó là phần spell. Trap thì chúng ta chơi mỗi con một loại. Chúng ta chỉ chơi một Dynamite Knuckle, một Reveal. Apocalypse và một Revival of the Two King. Hai con này khi bị destroy sẽ destroy một quái sân đối phương. Con này có khả năng là target một Churaco card của mình, destroy nó, sau đó chia đôi công của đối phương, một nửa tất cả quái đối phương vĩnh viễn. Còn con này là hồi sinh một Churaco monster ở trong mộ lên sân ở thế thủ. Hai phách bọn này trong turn đối phương có thể tribute summon ngay lập tức chỉ trong main phase. Khi xuống dưới mộ thì Nói rồi. ok. Như vậy là phần cảm ơn anh. Phần main deck của chúng ta đã xong. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ đến phần extra. Phần extra thì chúng ta sẽ xoay quanh engine Zodiac là chính. Bởi vì deck này chỉ có Zodiac extra là khỏe. Chỗ kia là không cần lắm. Thì chúng ta chơi 3 Zodiac Drancia. Thực ra thì cái phần 3 dòng này là chúng tôi cũng chủ yếu đặt lên để khoe hàng. Để khoe thôi ạ, chúng tôi chỉ chơi 1 đến 2 là cùng thôi. Chơi Các bạn 2 chơi 2 cùng. nhất thiết phải chơi 3. Bọn tôi nhiều tiền. Em phải dùng ai biết rồi không phải nói. Bắn cả trên sân rất khỏe. Nó khoe cả full zill. 2 châu rất cực khỏe. Chúng ta chơi khá nhiều Zodiac, không phải là chỉ chơi Zodiac 4 con như bình thường. Chúng ta chơi 5-6 con. 6 con Zodiac. 2 châu để search. Để có Daibuto. 2 mèo. 2 hổ Zodiac. 1 lợn Zodiac để đánh tiếp đối phương. Một khỉ vì nó là tên Zodiac để gọi được đè tiếp được. Một chó Zodiac để dùng con này rất khỏe trong deck Churaco, bởi vì gọi một con trong mộ lên sau đấy dùng để tribute hoặc dùng field để bắn để search. Một X-Saber Evoker để gọi ra Zodiac đương nhiên. Ra anh phải bảo ra bằng Một Daigusto cũng engine Zodiac để draw. Còn lại là những card cho vào để cho đủ slot. Gaga Samurai để chém 2 lần OTK. Castiel nếu mà gặp quái quá khỏe thì một cái gì đáng ngại thì có thể remove nó. Đây là để đấu với cả Chu Kinh hoặc là deck nào cần dùng mộ. Rồi, Chúng ta sau đây thì chúng ta đến với một chút cả combo hay bất kỳ. chúng ta sẽ Ví dụ đây là hand chúng ta chỉ cần 2 card này là chúng ta để combo con này để làm gì đó, mồi tribute. rồi Cắm chúng ta cắm đầu tiên cắm field. Field có effect là có thể bắn trên tay hoặc trên sân, chúng ta sẽ bắn một con
trên tay và bắn con này. Bắn con này vào mộ, chúng ta sẽ search một con monster. Vì trong tay chúng ta đã có một con để tribute rồi. Search con, ví dụ đây là search con Masterpiece chủ bài. Trên tay, có khi đó trong mộ effect của con này sẽ là gọi ra bất kỳ số 3 bull. Cái effect dưới mộ. 3 bull trong deck. Nó sẽ gọi ra 2 3 bull. Chúng ta sẽ nháy effect con này khi lên sân draw 1 để chọn trả lại 1. Con này thế trên 1 trên 2 chúng ta sẽ draw. Không cần lắm. Ví dụ với con này maxi nếu mà cần chúng ta sẽ để lại hoặc là để con bot, không cần thì thôi. Rồi ok. Con này nháy tiếp. Ví dụ đấy là cơ bản, nên chúng ta sẽ có thể exit ra Invoker sẽ bây giờ combo Zodiac bình thường chúng ta sẽ bỏ ra một nguyên liệu để gọi ra con chuột. Đây là chuột. Chúng ta sẽ lên tiếp tục con Đấy, lên này. không. Xong. Lên con bình thường. Lên như bình thường, không lên đè vào đúng không? Sẽ lên con này combo tiếp bình thường. Cứ đến đưa cái con đấy đấy. Không, bình thường ấy là đè lên con này, xong đè lên con này này. Đó mình cho anh đây cho Một đứa thôi. Một đứa thôi. Châu. Nam Khánh đừng non to nào. Chưa được con này. Châu. Sớt con Viper, ta sẽ sớt con rắn. Mua Zodiac xong rồi đến phần sau là Bây giờ chúng ta một khai khác, đây là hai con có thể exit tiếp, chúng ta sẽ gọi lên con Lika. Lika có effect là đi tách một để gọi một con Zodiac bất kỳ. Hồi sinh. Con chuột được, con nào cũng được. Tơ này không có effect, chúng ta phải dùng nó để tribute summon. Con rồng nữa. Đáy tố. Ta có con dầu trên sân Guto. Ta có thể tái chế hàng ngay bây giờ. Bác bất kỳ con nào cũng được. Rồi chúng ta sẽ lấy Hai chuột cùng mèo. chuột đi. Chúng ta sẽ circle lên và draw. Thường đáy của tôi chúng ta sẽ lấy này. Rồi ok. Ta sẽ draw 1 cộng cả 1. Sau phổ. Cả sức khỏe. Đây là cả bất kỳ random thôi. Và bây giờ đấy. bảo cả Và bây giờ tay chúng ta đã có thằng cặp cơ bản từ đầu là hai con này. Ta sẽ có thể dùng con này để tribute bằng chúng ta chưa normal summon. Ta tribute bằng con này và một con nữa không ảnh hưởng bởi quái. Và đồng thời field chúng ta sẽ tăng 300 công trên 3000. Hoặc chúng ta có thể dùng con này để tribute chính nó luôn. Và con này ta sẽ có một quái không ảnh hưởng bởi monster và spell. Thì khi mà con này tribute thì không được cộng. Và do con này không ảnh hưởng bởi spell, vì nên cái field nó không ảnh hưởng, nó sẽ không được cộng điểm gốc, không được cộng công, và cũng khi bị đánh thì cũng không được một lần bất tử bởi battle. Nhưng mà nếu đây là trap, nó sẽ vẫn được cộng công và không ảnh hưởng bởi trap. Ví dụ là con này chiêu bằng con này chúng ta phải set xuống và chiêu vẫn được vì là chiêu không ảnh hưởng bởi trap. Đối phương không thể quick king chúng ta và chúa được nếu mà turn sau nháy effect. Tên này thì phải đó sâu là hơn. tất cả những gì về một deck list Churaco hay là combo hướng dẫn. Đấy, tuy nhiên thì đôi khi là deck nó có nhiều hướng, có thể các bạn không thích hướng này hay là thích hướng khác thì các bạn có thể tham khảo rồi pick theo ý của mình. Rồi ok, chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở các chương trình lần sau. Như Nhật ấy.